somebody, they're just like a color televisions. For me, I'm just like a black and white TV. Một số người thì lại thích tivi màu, nhưng đối với tôi thì tôi chỉ thích tivi trắng đen thôi. No, mean that people see color. I didn't see any colors. Tức là mọi người nhìn thấy rất nhiều màu sắc ở trên tivi, nhưng mà tôi lại không có nhìn thấy màu, chỉ thấy trắng đen thôi. I'm just like I have a question for you. Why do you believe that you should see? Sometimes you question myself because people, I'm interesting and I'm so admired. People can see lots of things, vision and things. For me, I just feel the energy. Mọi người có thể nhìn thấy được, nhưng mà tôi thì tôi chỉ có thể cảm nhận được cái năng lượng. Well, in my opinion, you know, when a person's ready to see, they will see. Khi mà mọi người sẵn sàng nhìn thấy thì họ có thể thấy. There's something that needs to be understood about this, because for me, I got labeled a seer many, many years ago, right? Meaning I can see energy. But I must say, if you see something, it doesn't mean that you understand it. Giống như tôi là tôi đã bắt đầu nhìn thấy năng lượng khi tôi tin vào điều đó, nhưng cái điều quan trọng ở đây là khi một người nhìn thấy một điều gì đó, chưa hẳn là người đó đã hiểu về cái điều đó. So to have the perception that, you know, you only see black and white, you don't see other things like other people, I'd say don't worry about that right now. Giống như là bạn không có nhìn thấy, bạn chỉ nhìn thấy màu trắng, màu đen, bạn không nhìn thấy như những người khác, đó không phải là điều để mà bạn phải lo lắng vào thời điểm này. You know, while the Reiki energy is going through your body when you're performing a Reiki treatment and feeling the energy stop and move your hands to the next place, this is a different type of sensation and feeling. Thì khi bạn thực hiện viên Reiki, bạn cảm nhận năng lượng Reiki cảm nhận được dòng chảy năng lượng Reiki, cũng như là lúc mà dòng chảy ngưng lại, thì đây chính là những cái cảm nhận, những cái trải nghiệm mà mình có được. This point in time, being good at that is really important, because as you progress through, like Reiki 2, for an example, and progress through the levels, you will have a lot of different experiences about activation of your ESP or extrasensory perception abilities, as well as your guides will assist in that personal development as well. Thì khi mà bạn nâng cấp level của mình lên, thì trong cái quá trình phát triển đó thì các kỹ năng ngoại cảm của các bạn được phát triển và được mở rộng, và cái guide của bạn sẽ hỗ trợ cho bạn hiệu quả trong cái quá trình này. And how can you connect with guide? Like I got a question that like we Reiki có thể kết nối được với guide của tôi. Like I always ask them before the sections, and they push me, and I feel like I'm shaking and things. But during that, I didn't feel that. Like sometimes I question them. What is it mean when I feel the left side energy thing when there's no answer, and I just feel like, did I really connect with my guide, or I'm hopeless? Bắt đầu phiên Reiki thì tôi cũng đặt câu hỏi và cũng cảm nhận cơ thể mình rung lắc, nhưng mà trong suốt phiên điều trị Reiki thì khi mà tôi đặt câu hỏi thì tôi lại không có cảm nhận được gì, thì tôi không biết là giao tiếp với guide như thế nào, hay là tôi đang giao tiếp với guide của mình hay không. Thì trong quá trình điều trị Reiki thì tôi chưa có cảm nhận được rõ ràng về cái điều này. But so I feel the energy is very strong. Like I feel, I can feel that. Rất là rõ ràng, rất là mạnh mẽ. And the client said that I was digging up the trauma deep down in their sacral chakra up, and the emotional come and turn them from the way they behave. In the social is a good person, sweet, but deep down there, when I put my hands on the sacral, it digging up and turn them into the real person, like mean, deep down there in the trauma, the childhood thing, and wake them up and then recall things. And but honestly, it has. Sometimes I sit down myself about my abilities on the path of Reiki. Did I'm doing well?
did I connect with my guide? Did I? Okay, so to Right. answer Khi mà some of tôi those, answer tôi some of thực those hành cái phiên questions. trị liệu Reiki cho khách hàng của mình á, thì khách hàng cũng có chia sẻ là năng lượng của tôi rất là mạnh và năng lượng của tôi đã có thể kích hoạt rất là sâu cái ký ức, những cái tầng rất là sâu ở bên trong cơ thể họ để mà có thể kích hoạt lên những cái tổn thương, những cái điều bất ổn từ trong quá khứ và khuấy động lên để khiến cho họ có thể thanh tẩy, có thể trồi lên tất cả những cái xáo trộn ở bên trong. Để giúp họ có thể thanh tẩy nó. Nhưng mà bản thân tôi cũng đang đặt câu hỏi rằng là tôi có thật sự đang kết nối với guide của mình hay không, và có phải là tôi đang làm thật sự tốt cái công việc của mình đang làm hay không. So one of the first things is about, asking the question, am I in my true integrity? As you said, you're rocking, for an example. You need to understand that your body is a pendulum. So you're asking a question to get an answer. That answer is yes. Thì khi mà bạn đặt câu hỏi rằng là tôi có đang chính trực hay không á, thì lúc này bạn sẽ hình dung bạn giống như là cái con lắc cản cả. So from there, it's, being wise about how you're communicating with your guides. So you're looking at asking a question, get an answer that is yes, because you're not asking or looking for a no. Thì khi mà mình đặt câu hỏi với guide á, thì thường là mình sẽ kỳ vọng cái câu trả lời từ guide đó là yes, chứ nó không phải là no. So if you're going to ask questions to your guides that they can't answer with a yes or a no, you're not going to get an answer at all. Thì khi mà mình hỏi cái guide của mình là mình chỉ kỳ vọng có câu trả lời như vậy, thì thông thường là mình không có nhận được câu trả lời từ guide. Then as for other personal development, for an example, in the duration of a Reiki treatment, it's good to go to Reiki shares because you actually have guides working with you, 7 actually, which is quite interesting. I picked this up last time we were on the talk here. But, how are you working and how are other guides working with you when you are performing a treatment? This is the next thing. So Reiki shares are good for that, to be guided, how your guides are working with you. Thì rất là thú vị khi mà thầy chứng kiến là một số bạn trong các phiên trị liệu Reiki là có rất là nhiều guide, thậm chí là tới 7 guide ở bên cạnh để hỗ trợ. Nhưng cái điều quan trọng ở đây là các bạn kết nối với guide của mình như thế nào và giao tiếp với guide của mình ra sao trong cái quá trình trị liệu đó, thì đây là một cái điều quan trọng và rất là tuyệt vời khi mà chúng ta có những cái buổi chia sẻ để mà mọi người có thể chia sẻ những cái trải nghiệm cũng như là những cái bài học, những kinh nghiệm để mà chúng ta có thể hiểu được cái điều này một cách sâu sắc hơn. So in simple terms, to understand that you need to sensitize or be guided in how your guides are working with you and you sensitizing yourself to the guide's energy of how the guide is guiding you. Và cái điều quan trọng ở đây đó là mình phải cảm nhận được là mình kết nối với guide như thế nào và guide đang giao tiếp với mình theo cái cách như thế nào. Thì mình cần phải cảm nhận rất là rõ cái điều đó. Và đây chính là cái điều mà Phương Văn rất là quan tâm. So that means next time I go to Vietnam, I'll have to put in some activity there so we can have a look at a Reiki share. Yeah. Lần tới khi mà thầy đến Việt Nam thì thầy sẽ cần tổ chức cái hoạt động để chúng ta có thể tìm hiểu sâu hơn về cái khía cạnh này. Thank you, Majesty. Yeah, and the next thing is DPA helps a lot. Và cái điều tiếp theo thầy muốn chia sẻ đó là cái khóa học DPA sẽ giúp các bạn rất là nhiều. Right, I heard that you will open that on April, I think. Maybe a little bit earlier than that. Yeah, that's great. I think February is on the cards, but we're still working on dates and logistics and details. Okay. Thì good to hear có from cái you khóa học too. DPA để cho những bạn mà chưa học DPA có thể tham gia.